Góc nhìn Việt Nam xin kính chào quý vị và các bạn. Các bạn thân mến, ngư lôi là vũ khí dưới nước được phóng xuống nước từ bể mang, sử dụng dẫn đường từ hành, từ điều khiển và từ dẫn hoặc dẫn đường tổng hợp để gây sát thương cho tàu ngầm, tàu nổi và các mục tiêu dưới nước khác của đối phương. Ngư lôi có thể được trang bị cho tàu nổi, máy bay và bệ phóng trên bờ. Ngư lôi hiện đại có thể tự động tìm kiếm và theo dõi mục tiêu, có đặc điểm tốc độ nhanh, tầm bắn xa, che giấu tốt, tỷ lệ trúng đích và sức cộng phá cao. Kể từ khi được phát minh, ngư lôi là vũ khí tấn công dưới nước chính của nhiều quốc gia trên thế giới, bất kể trong chiến tranh thế giới thứ nhất, chiến tranh thế giới thứ hai hay các cuộc xung đột trên biển khác. Vũ khí ngư lôi đều đạt được hiệu quả rất tốt. Sau khi thành lập nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa năm 1949, Trung Quốc đã nhập khẩu ngư lôi từ Liên Xô để trang bị cho lực lượng hải quân Trung Quốc. Sau đó, hai nhà máy sản xuất ngư lôi là 872 và 874 được thành lập với sự hỗ trợ của Liên Xô. Từ cuối những năm 1950 đến đầu những năm 1960, Trung Quốc bắt đầu bắt chước các ngư lôi chống tàu ngầm tự động và ngư lôi chống hạm hàng không của Liên Xô. Vào đầu những năm 1970, hai ngư lôi này đã được thiết kế, sản xuất và hoàn thiện. Chúng được đặt tên là ngư lôi Ngư 1 và Ngư 2. Kể từ đó đến nay, Trung Quốc đã liên tục phát triển các loại ngư lôi khác nhau, chủ yếu là sao chép từ các mẫu ngư lôi của Nga hoặc sao chép từ những lần vớt được ngư lôi của Mỹ để trang bị cho lực lượng quân sự nước nhà. Hôm nay, chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu các loại ngư lôi hiện có của Trung Quốc. 1. Ngư lôi Ngư 1. Ngư lôi Ngư 1 là phiên bản Trung Quốc của loại ngư lôi hạng nặng Type 53 do Liên Xô sản xuất. Đây là loại ngư lôi đầu tiên được sử dụng để tấn công tàu nổi, sử dụng động cơ đẩy chạy bằng khí đốt. Hải quân Trung Quốc không có tên lửa chống hạm trong những ngày đầu, và ngư lôi là vũ khí tấn công quan trọng nhất. Theo thỏa thuận chuyển giao công nghệ giữa Trung Quốc và Liên Xô, sau khi các chuyên gia Hải quân Trung Quốc xem xét toàn diện, Trung Quốc đã quyết định từ phát triển ngư lôi sản xuất trong nước, sử dụng công nghệ ngư lôi loại Type 53 nhập khẩu của Liên Xô. Đây là ngư lôi nội địa đầu tiên của Trung Quốc mang tên Ngư 1. Ngư lôi Type 53 của Liên Xô được giới thiệu cùng với tàu phóng ngư lôi P6. Đây là loại ngư lôi tầm ngắn bắn trực tiếp, chủ yếu được chở bằng tàu để tấn công tàu nổi của đối phương. Đây là loại ngư lôi sử dụng nhiên liệu khí áp suất cao và tầm bắn ngắn, nhưng rất dễ sử dụng và an toàn. Khi công việc sao chép được bắt đầu, quan hệ Trung Xô trở nên căng thẳng và Trung Quốc đã không thể có được bản thiết kế ngư lôi Type 53. Do đó, Trung Quốc buộc phải dựa vào ngư lôi mẫu và tháo rời các bộ phận của ngư lôi mẫu để tìm hiểu cấu trúc thực tế, sau đó tiến hành thiết kế bản vẽ. Mãi đến năm 1971, ngư lôi Ngư 1 mới được chính thức thiết kế và hoàn thiện. Vào giữa những năm 1980, bộ phận nghiên cứu ngư lôi của Hải quân Trung Quốc đã cải tiến và phát triển một hệ thống dẫn đường điều khiển âm thanh dựa trên công nghệ nước ngoài được giới thiệu vào thời điểm đó. Hệ thống dẫn đường và ngư lôi chống hạm âm thanh được sửa đổi trên cơ sở loại ngư lôi Ngư 1. Ngư lôi cải tiến được gọi là Ngư 1A đã cải thiện đáng kể khả năng chiến đấu của nó. Các tàu ngầm hoặc tàu nổi thế hệ thứ hai của Trung Quốc có thể được sử dụng trực tiếp loại ngư lôi Ngư 1A này. 2. Ngư lôi Ngư 2. Ngư lôi Ngư 2 là ngư lôi chống tàu nổi đầu tiên của Hải quân Trung Quốc. Ngư lôi sử dụng động cơ phản lực gắn ở đuôi và sử dụng nhiên liệu rắn làm chất đẩy. Năm 1954, Trung Quốc nhập khẩu ngư lôi không đối hạm tầm ngắn 450 RAT-52 nhiên liệu rắn từ Liên Xô để trang bị cho máy bay ném bom hàng không của Hải quân Trung Quốc để thực hiện nhiệm vụ phóng ngư lôi tấn công tàu chiến trên không. Ngư lôi phản lực là loại ngư lôi không đối hạm do Liên Xô phát triển để tấn công các tàu nổi của Mỹ. Năm 1958, Trung Quốc quyết định bắt chước nó. Nhiệm vụ bắt chước ban đầu do xí nghiệp 123 thuộc Cục Máy móc số 3 đảm nhiệm. Với sự giúp đỡ của các kỹ thuật viên Liên Xô, Trung Quốc đã sản xuất được 2 quả ngư lôi phản lực vào tháng 7 năm 1960. Từ ngày 28 tháng 7 đến ngày 1 tháng 9 năm 1960, Liên Xô đã rút toàn bộ chuyên gia của mình ở Trung Quốc và do đó công nghệ động cơ tên lửa đẩy bằng chất rắn của Trung Quốc đã thử nghiệm thất bại. Vào tháng 11 năm 1960, ngư lôi phản lực đã tiến hành một cuộc thử nghiệm trên biển ở cảng Lữ Thuận và một trong những ngư lôi phản lực đã chìm ngay sau khi phóng xuống nước. Từ tháng 7 đến tháng 9 năm 1969, một cuộc thử nghiệm hoàn thiện đã được thực hiện tại bãi thử ngư lôi và có tổng cộng 24 quả ngư lôi được thả xuống và đã có những thành công nhất định. Qua 39 lần phóng ngư lôi Ngư 2, nó đã chứng tỏ được tính năng của mình và đáp ứng được yêu cầu sử dụng. Sau đó, ngư lôi chống hạm phản lực phóng từ máy bay là ngư lôi Ngư 2 đã được đưa vào sản xuất hàng loạt và được trang bị cho lực lượng Hải quân Trung Quốc. 3. Ngư lôi Ngư 3.
Ngư lôi ngư 3 là ngư lôi chống tàu ngầm được phát triển cho chương trình tàu ngầm hạt nhân của Trung Quốc. Nó sử dụng động cơ đẩy âm thanh và động cơ điện, đồng thời có thể tác chiến với các tàu ngầm hạt nhân ở độ sâu lớn với tốc độ cao. Ngư lôi ngư 3 được thiết kế bởi Viện Máy móc Chính xác Tây An và được đưa vào biên chế cho Hải quân Trung Quốc vào giữa những năm 1980. Đây là ngư lôi chống ngầm đầu tiên của Trung Quốc. Đầu những năm 1960, Hải quân Trung Quốc bắt đầu điều chỉnh chiến lược bảo vệ và quyết định từ phát triển tàu ngầm hạt nhân, đồng thời phát triển ngư lôi chống ngầm nước sâu như một vũ khí phù hợp với tàu ngầm tấn công. Trước tình hình đó, Trung Quốc đã bắt đầu độc lập phát triển loại ngư lôi chống tàu ngầm cỡ lớn đầu tiên, đó chính là ngư lôi ngư 3. Theo yêu cầu thiết kế mà các chuyên gia Hải quân Trung Quốc đưa ra, loại ngư lôi này sẽ sử dụng động cơ đẩy chân vịt điện và hệ thống dẫn đường âm thanh thụ động để đạt được khả năng tấn công tự động. Yêu cầu tác chiến cơ bản là có thể tấn công tàu ngầm địch ở vùng nước sâu, đặc biệt là tàu ngầm hạt nhân tấn công địch. Hệ thống định vị thủy âm là công nghệ then chốt của loại ngư lôi này. Cuối cùng, Trung Quốc đã phát triển thành công hệ thống di chuyển âm thanh đa tia, giúp tăng tốc độ tìm kiếm của ngư lôi và xác suất bắt mục tiêu, đồng thời cải thiện hiệu suất di chuyển của ngư lôi. Cuối cùng, vào năm 1969, 4 quả ngư lôi nguyên mẫu đã được lắp ráp và nhiều cuộc thử nghiệm khác nhau đã diễn ra. Năm 1975, chiếc tàu ngầm hạt nhân tấn công 401 do Trung Quốc phát triển và thử nghiệm đã bắt đầu được đưa vào trang bị loại ngư lôi này. Từ năm 1985, Trung Quốc đã sử dụng công nghệ mới để cải tiến và phát triển ngư lôi 3 thành ngư lôi 3B. Hệ thống dẫn đường của ngư lôi mới này được thay đổi từ cách phóng âm thanh thụ động đơn sang dẫn đường kết hợp chủ động và thụ động. Đầu đạn cải tiến có khối lượng nổ năng lượng cao lớn hơn với 190 kg. Tốc độ là 35 hải lý trên giờ, tầm bắn lên tới 13 km và ổn định hơn. Vào tháng 5 năm 1988, tàu ngầm hạt nhân lớp Hán TIP 092 đã thực hiện thành công vụ phóng thử nghiệm dưới nước đối với ngư lôi ngư 3 tại bãi thử nước sâu Hải Nam. Ngư lôi có thể tự động bắt mục tiêu và tự động theo dõi. Sau khi mục tiêu bị mất trong một khoảng thời gian ngắn, nó vẫn có thể tìm kiếm và tấn công lại. Sau đó, Trung Quốc tiếp tục cải tiến ngư 3 bằng cách sử dụng công nghệ điện tử tiên tiến của phương Tây mà nước này có được và phát triển thành công ngư 3C tiên tiến hơn. 4. Ngư lôi ngư 4. Trong khi phát triển ngư 3, các chuyên gia Hải quân Trung Quốc cũng nhận ra rằng ngư lôi chống hạm phải được phát triển đặc biệt cho loại tàu ngầm mới để đối phó với các tàu mặt nước của đối phương. Đây chính là nguồn gốc của ngư lôi ngư 4. Ngư lôi chống hạm loại ngư 4 là một loại ngư lôi điện mà Trung Quốc bắt chước ngư lôi dẫn đường bằng âm thanh Z-60 của Liên Xô. Nó được phát triển vào năm 1966. Ngư lôi ngư 4 là ngư lôi chống hạm phóng từ tàu ngầm quy mô lớn đầu tiên do Hải quân Trung Quốc phát triển và trang bị. Nó dựa trên ngư lôi dẫn đường bằng điện Z-60 do Nga sản xuất. Trung Quốc đã nhái và cải tiến nó thành ngư 4. Năm 1971, sau khi nguyên mẫu được ra mắt, Hải quân Trung Quốc quyết định phát triển ngư 4A dẫn đường bằng âm thanh thụ động và ngư 4B dẫn đường chủ động và thụ động. Chúng được phát triển bởi Đại học Kỹ thuật Tây Bắc cùng với nhà máy sản xuất Đông Phong và được sản xuất bởi nhà máy sản xuất Bình Dương. Ngư 4 được cung cấp năng lượng từ pin bạc kẽm hiệu suất cao. Loại ngư lôi ngư 4 được chia thành hai loại A và B. Ngoài trừ hệ thống dẫn đường khác nhau, các thông số kỹ thuật khác về cơ bản là giống nhau. Phương pháp từ dẫn hướng thụ động thuần túy được gọi là ngư 4A. Phương thức từ dẫn đường thống nhất chủ động và thụ động được gọi là ngư 4B. Ngư 4A và ngư 4B được thiết kế và hoàn thiện vào tháng 2 năm 1984. Cùng năm đó, chúng được đưa vào trang bị cho Hải quân Trung Quốc để tấn công các mục tiêu trên mặt nước và được trang bị cho các tàu ngầm thông thường lớp Minh TIP 035 và tàu ngầm lớp Tống TIP 039A cải tiến. 5. Ngư lôi ngư 5. Ngư lôi ngư 5 là ngư lôi chống ngầm liên kết âm thanh nhiệt động học thế hệ mới đầu tiên do Hải quân Trung Quốc phát triển. Nó vẫn đang được phát triển từ đầu những năm 1990. Người ta biết rất ít thông tin về sự phát triển của loại ngư lôi này. Dựa trên tàu TES-71 của Nga, loại ngư lôi này có thể được trang bị trên tàu ngầm diesel điện TIP 039 của Hải quân Trung Quốc. Vào giữa những năm 1980, với nhu cầu tác chiến trên biển, Trung Quốc quyết định phát triển ngư lôi chống ngầm dẫn đường cỡ lớn làm vũ khí trang bị hỗ trợ chính cho tàu ngầm thông thường thế hệ mới TIP 039. Trong nhiệm vụ thiết kế, cần có hệ thống nhiệt điện công suất cao và ra đầu cuối là chế độ lái tiên tiến hơn. Loại ngư lôi này được gọi là ngư lôi ngư 5. Trong quá trình phát triển, người ta tin rằng nhiều công nghệ của Mỹ và Nhật Bản đã được sử dụng để tạo thành ngư 5. Việc phát triển thành công ngư lôi ngư 5 có ý nghĩa vô cùng quan trọng đối với việc phát triển vũ khí ngư lôi của Trung Quốc. Ngư lôi ngư 5 là ngư lôi chống ngầm đầu tiên được trang bị trên tàu ngầm diesel điện của Hải quân Trung Quốc.
Sự phát triển thành công của nó cho thấy ngư lôi của Trung Quốc đã tạo ra những bước đột phá trong công nghệ nhiệt năng. Điều này sẽ cải thiện đáng kể khả năng tác chiến chống tàu ngầm của Hải quân Trung Quốc. Nhưng Ngư Nam không có mô hình riêng mà chỉ có hai mô hình ngoại thương là ET-34 và ET-36. Trước đây, Hải quân Trung Quốc chỉ được trang bị một loại ngư lôi chống ngầm có thể sử dụng cho tàu ngầm là ngư lôi Ngư 3. Tuy nhiên, ngư lôi Ngư 3 này chỉ có thể được trang bị trên các tàu ngầm hạt nhân lớp Hạ và lớp Hán, còn các tàu ngầm diesel điện thì không thể sử dụng được. Do đó, lực lượng tàu ngầm diesel điện khổng lồ của Hải quân Trung Quốc trên thực tế chỉ được trang bị ngư lôi chống hạm mà không có ngư lôi chống ngầm. Nói cách khác, các tàu ngầm diesel điện này chỉ có thể tiến hành các hoạt động chống hạm chứ không thể tiến hành các hoạt động chống tàu ngầm. Vì vậy, việc phát triển thành công Ngư Nam là lần đầu tiên tàu ngầm thông thường của Hải quân Trung Quốc có khả năng tác chiến chống tàu ngầm. 6. Ngư lôi Ngư 6. Ngư 6 là phiên bản Trung Quốc của ngư lôi chống ngầm hạng nặng Mk-48 của Mỹ mà Trung Quốc đã sao chép. Ngư lôi Ngư 6 được phóng từ tàu ngầm và ngư lôi này được thiết kế để tấn công tàu ngầm hạt nhân tốc độ cao có khả năng lặn sâu. Không rõ ngư lôi này sử dụng loại dẫn đường nào, nhưng nó cũng có thể được dẫn đường theo dòng hoặc cách âm chủ động, thụ động hoặc cả hai. Kế hoạch sản xuất ngư lôi Ngư 6 có thể được bắt đầu vào giữa những năm 1980. Ngư lôi của Hải quân Trung Quốc tuy đã được cải tiến nhiều lần nhưng trình độ kỹ thuật của chúng tương đối kém. Tốc độ tối đa chỉ đạt 35 hải lý trên giờ, có thể không đuổi kịp tàu ngầm hạt nhân của Mỹ và Nga nên bắt buộc phải tăng tốc độ tối đa nói chung để đạt hoặc vượt quá 50 hải lý trên giờ mới có thể bắt kịp được, nên quân đội Trung Quốc bắt buộc phải phát triển thế hệ ngư lôi mới là ngư lôi Ngư 6. Ngư lôi Ngư 6 đã tăng tốc độ nhanh hơn, giúp nó tăng tốc và truy đuổi mục tiêu, mang lại nhiều cơ hội tấn công hơn. Tuy nhiên, quá trình phát triển ngư lôi Ngư 6 đã không được thuận lợi và sự phát triển nhanh chóng của môi trường chiến đấu và mục tiêu đã mang lại những khó khăn lớn cho quá trình phát triển ngư lôi Ngư 6. Nhưng cuối cùng, ngư lôi Ngư 6 đã được sản xuất thành công và trở thành thiết bị chiến đấu chủ lực của thế hệ tàu ngầm mới của Hải quân Trung Quốc. Vào ngày 18 tháng 12 năm 2018, một ngư lôi huấn luyện có các chữ Trung Quốc được ngư dân Trần Minh Thanh phát hiện ở vùng biển xã An Hải, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên, khi đang đánh bắt cách bờ xã An Hải khoảng 4 hải lý. Đến ngày 19 tháng 12 năm 2018, ngư dân Trần Minh Thanh đã bàn giao quả ngư lôi phát hiện được ở vùng biển xã An Hải, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên cho đại diện Bộ Tư lệnh vùng 4 Hải quân. Đây được xác định là ngư lôi Ngư 6 của Trung Quốc. Đây là ngư lôi huấn luyện của Hải quân Trung Quốc bị thất lạc ở phía đông đảo Hải Nam hồi đầu tháng 12 năm 2018. Trung Quốc cho rằng nhiều khả năng do ảnh hưởng từ các dòng hải lưu ngoài khơi Biển Đông nên bị trôi dạt về phía vùng biển Phú Yên của Việt Nam. Sau đó, phía Bộ Quốc phòng Trung Quốc đã thảo luận về vấn đề này qua các kênh ngoại giao với Việt Nam và đề nghị phía Việt Nam trao trả quả ngư lôi Ngư 6 này về cho Trung Quốc. 7. Ngư lôi Ngư 7. Ngư lôi Ngư 7 là một loại ngư lôi chống ngầm hạng nhẹ do Viện 705 của Trung Quốc phát triển thông qua việc bắt chước Mk46 của Mỹ. Vào tháng 10 năm 1978, một quả ngư lôi Mk46 chưa nổ đã bị một tàu đánh cá của Trung Quốc vớt được ở Biển Đông và được Hải quân Trung Quốc đưa về Viện 705 để nghiên cứu và thử nghiệm. Năm 1982, Hải quân Trung Quốc quyết định phát triển Ngư 7 dựa trên cơ sở Mk46 của Mỹ. Thiết kế được hoàn thiện vào năm 1994 và sau đó Ngư 7 được trang bị cho hầu hết các tàu ngầm hạt nhân do Trung Quốc sản xuất. Việc sao chép ngư lôi loại Mk46 của Mỹ có ý nghĩa rất lớn đối với Hải quân Trung Quốc. Điều quan trọng nhất là việc làm chủ công nghệ nhiệt động lực học, thúc đẩy sự phát triển và khả năng dẫn đường âm thanh kết hợp chủ động và thụ động tiên tiến của nó. Mô hình này cũng cung cấp một sự lựa chọn tốt cho Hải quân Trung Quốc để phát triển ngư lôi mới và cải tiến ngư lôi cũ. Ngoài ra, ngư lôi hạng nhẹ này cũng đã giải quyết được vấn đề lớn trong quá trình phát triển tên lửa chống ngầm của Hải quân Trung Quốc. Tuy nhiên, Mk46 nhái của Trung Quốc có hiệu suất không phải là tốt nhất. Hải quân Trung Quốc cũng đang sử dụng công nghệ mới của chính mình để cải tiến liên tục. Hiện quả ngư lôi này đã được trang bị cho các tàu nổi và máy bay chiến đấu của Hải quân Trung Quốc với số lượng lớn. 8. Ngư lôi Ngư 8. Ngư lôi Ngư 8 là loại tên lửa chống ngầm đầu tiên được trang bị cho Hải quân Trung Quốc. Nó được phát triển bởi Viện Nghiên cứu 705 thuộc Tổng Công ty Công nghiệp Tàu thủy Trung Quốc và chính thức được phê duyệt vào năm 2002 cũng như hoàn thiện vào năm 2006. Cuộc thử nghiệm đã hoàn thành và nó đã được lắp đặt lần đầu tiên trên tàu khinh hạm mang tên lửa dẫn đường TIP 054A. Ngư 8 và tên lửa đất đối không Hồng Kỳ 16 không chỉ sử dụng chung hệ thống phóng thẳng đứng mà hệ thống điều khiển phóng của chúng cũng tương thích với nhau. Đồng thời, các tàu khác có thể sử dụng hộp phóng tên lửa chống hạm Ưng Kích 83 để cùng nhau phóng Ngư 8.
Ngư lôi Ngư 8 có tầm bắn tối đa hàng chục km, phương thức cất cánh, khả năng tương thích, khoảng cách tấn công và độ chính xác dẫn đường của nó ở mức tiên tiến trên thế giới. Nó di chuyển nhanh dưới nước và sử dụng hệ thống dẫn đường hỗn hợp. Nó chủ yếu được sử dụng để tấn công tàu ngầm và có khả năng chống hạm nhất định. Trong quy trình tác chiến, Ngư 8 thường phối hợp với hệ thống sonar trên bong tàu hoặc trực thăng chống ngầm tới hệ thống điều khiển hỏa lực của tàu phóng ngư lôi Ngư 8. Sau khi phóng, thông tin về mục tiêu của nó có thể được cập nhật thông qua liên kết dữ liệu và điểm hạ cánh có thể được điều chỉnh theo thời gian thực để đảm bảo rằng nó sẽ đến vùng biển đã được định trước và xuống nước tiêu diệt mục tiêu. Thông tin về tên lửa chống ngầm Ngư 8 hiện nay rất khan hiếm. Hiện tại, người ta chỉ biết rằng nó được phát hiện bởi chi nhánh Côn Minh của Viện Nghiên cứu 705 thuộc Tổng công ty Công nghiệp Tàu thủy Trung Quốc. Dự án được thành lập vào năm 2002 và hoàn thành thử nghiệm vào năm 2006. Nó được trang bị trên tàu khu trục nhỏ Tiếp 054A. Ngư lôi Ngư 8 sử dụng dẫn đường hỗn hợp với độ chính xác hạ cánh cao và phương thức từ dẫn là từ dẫn hỗn hợp chủ động, thụ động, phù hợp để tấn công tàu ngầm thông thường và tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân của đối phương. Hiện nay, tên lửa chống ngầm của Trung Quốc đang vươn ra thị trường quốc tế với khinh hạm xuất khẩu 054AE. Ngư lôi chống ngầm có tên ET-80 thường xuyên xuất hiện trong các triển lãm quốc phòng lớn của quốc tế, chính là phiên bản xuất khẩu của ngư lôi Ngư 8. Thưa quý vị, sau thời gian thu thập công nghệ ngư lôi của Mỹ, Nga và các nước châu Âu, có tin đồn cho rằng Trung Quốc đang bắt đầu phát triển các hệ thống ngư lôi hạng nặng Ngư 9 và Ngư 10. Các báo cáo gần đây đã xác nhận sự tồn tại của ngư lôi Ngư 9. Ngư lôi Ngư 9 của Hải quân Trung Quốc đã tiến hành thử nghiệm bắn đạn thật vào tháng 3 năm 2008, nhưng cả hai lần thử nghiệm đều thất bại. Đồng thời, ngư lôi Ngư 10 của Trung Quốc cũng được phát triển thành công. Hiệu suất tổng thể của ngư lôi Ngư 10 về cơ bản tương đương với loại MK48 tiên tiến nhất của quân đội Mỹ. Theo báo cáo, ngư lôi Ngư 10 là ngư lôi hạng nặng dẫn đường bằng sợi quang tốc độ cao tầm xa đầu tiên của Trung Quốc và hiệu suất của nó có thể sánh ngang với các loại ngư lôi tiên tiến nhất thế giới hiện nay. Công nghệ nhiệt động lực học mới và công nghệ từ dẫn đường làm cho nó thậm chí còn mạnh mẽ hơn phiên bản gốc của Mỹ. Các bạn thân mến, công nghệ ngư lôi hiện đại là một trong những công nghệ khó nhất trong công nghệ quân sự hải quân. Có rất nhiều quốc gia trên thế giới có thể phát triển và sản xuất tên lửa, máy bay chiến đấu và tàu lớn, nhưng có thể phát triển độc lập và sản xuất ngư lôi hiện đại thì chỉ có một số ít các nước làm được. Cũng như sự phát triển của các loại vũ khí khác, Trung Quốc đã bắt chước, đánh cắp công nghệ và dần chuyển sang giai đoạn phát triển mới. Trung Quốc đã được hưởng lợi rất nhiều từ công nghệ có được của phương Tây và Nga bằng cách mua về rồi mổ xẻ nghiên cứu, hay các chiến lợi phẩm vô tình nhặt được trên biển. Qua đó, công nghệ ngư lôi hiện đại của Trung Quốc có thể được mô tả là phát triển nhanh chóng và các ứng dụng công nghệ cao khác nhau liên tục được phát triển và áp dụng. Có thể thấy rằng, ngư lôi của Trung Quốc là một phần trang bị quan trọng của Hải quân Trung Quốc. Nó đã đóng góp một phần rất lớn vào khả năng răn đe sức mạnh cũng như tác chiến trên biển của Trung Quốc trong tương lai. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Đừng quên đăng ký kênh Góc Nhìn Việt Nam để theo dõi các video tiếp theo. Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.